Thưa đại chúng, hôm nay là ngày 29 tháng 7 năm 2001. Chúng ta đang ở tại chùa Cam Lộ, Sâm Hà của đạo tràng Mai Thôn. Cách đây chừng 6 năm á, thì thầy có đi trong cái chuyến đi giảng dạy ở bên nước Ý. Thì thầy có đi ngang qua một cái vùng đất mà trồng toàn là cây olive. Bên Pháp hình như là không có cây olive, có thể có một vài cây ở miền Nam, nhưng mà bên Ý Đà Lợi á, thì có nhiều cây olive lắm. Và thầy nhận thấy rằng những cây olive và trong cái đám ruộng olive đó nó mọc rất là ngổn ngang. Thay vì một cây ấy, thì là một cái khóm 3 cây hay là 4 cây nó mọc một khóm với nhau. Nó có mọc từng cái cây riêng rẽ mà nó lại mọc 3-4 cây chùm lại với nhau. Và những cây olive đó cũng còn trẻ thôi, giống như là nó mới có 7-8 tuổi. Nhưng mà khi hỏi lại á, thì người ta cho biết rằng trước đó 7-8 năm thì có một trận lạnh rất lớn, và tất cả các cây olive và trong cái vùng đó nó chết hết, và người ta phải cắt sát gốc. Nhưng mà cái olive nó chỉ chết phía trên thôi, ở dưới gốc thì nó còn sống. Bởi vậy cho nên sau khi người ta cắt sát gốc rồi á, thì từ một cái gốc cái olive mẹ nó sinh ra 3 cái olive con, 4 cái olive con. Và vì vậy cho nên 9-10 năm sau mình thấy rằng cái olive nó mọc lên từng khóm. Nhìn thì thấy giống như là có 4 cái olive hay là 3 cái olive, nhưng mà nhìn sâu thì thấy rằng 3 cây 4 cây đó chỉ là một cây thôi, nó từ một gốc mà đi lên. Nhưng mà mình lầm, mình tưởng đó là 3 cây riêng biệt hay là 4 cây riêng biệt, kỳ thực nó chỉ là một cái gốc thôi. Giả dụ là cái olive thứ nhất nó ganh tị với cái olive thứ hai, rồi cây olive thứ hai nó đánh lộn với cái olive thứ ba thì rất là buồn cười. Tại vì từ đó là một cây mà nó làm như là từ đó là 3 cây hay là 4 cây. Trong từ đó nó có cái sự phân biệt. Tao là cây olive khác, còn mày là cây olive khác. Thì thực ra 4 cây olive đó hay là 3 cây olive đó nó chỉ là một cây mà thôi. Không biết là các cây olive nó có ganh tị nhau không, nó có giận hờn nhau không. Nhưng mà những em bé và những người lớn tuy là phát xuất từ một gốc, nhưng mà thỉnh thoảng họ vẫn ganh tị nhau, họ vẫn giận hờn nhau. Họ làm như là họ là những con người khác nhau, không có dính líu gì tới nhau hết. Họ không biết rằng họ từ một gốc mà đi lên. Và như vậy thì họ bị cái gọi là phân biệt kỳ thị, nó làm cho chia rẽ. Phân biệt kỳ thị tiếng Anh gọi là discrimination.
Chính cái sự phân biệt kỳ thị đó nó làm cho chúng ta chia rẽ nhau, chúng ta coi nhau như là kẻ thù, chúng ta không có thương yêu nhau. Đôi khi anh chị em trong một nhà mà coi nhau như là thù nghịch. Và vì vậy cho nên mình tu tập là để mình nhìn sâu, mình thấy được rằng mình cũng từ một nguồn gốc mà phát hiện. Và khi mình thấy được cái sự thật là mình cùng một nguồn mà phát hiện, thì mình sẽ lấy đi cái gọi là phân biệt kỳ thị đó. Và mình sẽ có một cái trí tuệ rất là đặc biệt gọi là vô phân biệt trí. Vô phân biệt trí tức là cái trí tuệ mà trong đó không có sự kỳ thị và phân biệt. Cái này rất là hay. Trí vô phân biệt. Cái chữ này mình nên học thuộc này. Tại trong trường họ không có dạy mình cái chữ này. Trí vô phân biệt, vô phân biệt trí. Và tiếng Phạn là Niết Vikalpa Jnana. Vikalpa là phân biệt, Niết là vô, còn Jnana là trí. Chúng ta có cái trí nó có thể phân biệt được. Đây là bông hoa hướng dương, đây là cuốn sách. Bông hoa hướng dương nó khác với cuốn sách. Cái phân biệt đó đôi khi nó cũng giúp. Nhưng mà trong cái sự phân biệt đó không có sự kỳ thị, không có cái sự theo phe. Chúng ta có thể phân biệt được đây là củ cà rốt, đây là trái cà chua. Cái đó cũng một loại trí gọi là trí phân biệt. Nhiều khi rất là cần. Nhưng mà nằm ở dưới sâu chúng ta có một cái trí khác gọi là trí không phân biệt. Không có kỳ thị. Cái trí này rất là quan trọng. Ở trường học á, mình chỉ học nhiều về cái trí phân biệt thôi. Nhưng mà ở tại chùa thì mình phải học thêm một cái trí khác nữa, gọi là trí không phân biệt. Mà trí không phân biệt tức là cái trí không có kỳ thị nhau. Mình không có nói rằng mình không phải là người kia là da trắng, mình là da đen. Mình không có thương người da trắng, mình chỉ thương người da đen thôi. Hoặc là người kia là da đen, mình là người da trắng, mình chỉ thương người da trắng thôi, mình không thương người da đen. Cái đó gọi là phân biệt, gọi là kỳ thị. Mình nói người kia là người Do Thái, mình không phải người Do Thái, mình là người Palestinian. Thì cái đó là phân biệt. Còn người Do Thái nói là mình là người Do Thái, mình không phải là người Palestinian, thì đó là phân biệt. Rồi hai bên làm khổ nhau. Kỳ thực mình là từ một cái nguồn gốc mà đi ra hết. Thì trong đạo Hồi giáo cũng như trong Do Thái giáo thì mình được học rằng tất cả là đều do một gốc mà sinh ra hết. Tất cả đều do Allah mà ra hết, tất cả đều do
thượng đế mà phát sinh hết là một nguồn gốc. Vậy mà bây giờ mình coi nhau như là kẻ thù, mình có một cái sự kỳ thị phân biệt, mình chống đối nhau và mình quyết một mất một còn với nhau. Cái đó là cái sự kỳ thị phân biệt mà mình phải lấy ra khỏi cái tâm mình. Mà muốn lấy ra khỏi thì phải thực tập thiền quán để thấy được cái gọi là trí không phân biệt, the wisdom of non-discrimination, la sagesse de la non-discrimination. Vô phân biệt trí là cái gì? Mình có thể hiểu được không? Hiểu được. Mình có thể biết được cái đó là cái gì. Nó cũng dễ thôi. Ví dụ như là mình nhìn vào cái bàn tay của mình, bàn tay phải của mình. Bàn tay này nó có vô phân biệt trí ở trong đó. Cái bàn tay này nó đã làm được rất nhiều việc. Nó rất là khéo léo. Đôi khi nó cũng có một vài cái vụng về, nhưng mà trong đó nó có những cái khéo léo. Ví dụ là cái bàn tay này nó đã làm được hàng trăm bài thơ, hàng ngàn bài thơ. Tất cả những bài thơ mà Sương viết xuống đó, đều do cái bàn tay phải viết xuống hết. Bàn tay trái này chưa bao giờ làm thơ hết. Chỉ trừ một lần là bữa đó Sương không có giấy, không có mực, không có viết, thành ra Sương phải bỏ một cái bì thơ vào trong cái máy đánh chữ và Sương đánh máy bài thơ. Chỉ có một bài thơ được làm trên máy đánh chữ mà thôi. Đó là bài Con nghe nhỏ đuổi chạy mặt trời. The Little Buffalo Chasing After the Sun. Chỉ có bài đó là hai bàn tay làm chung thôi. Còn tất cả những bài thơ khác là Sương làm bằng một tay phải hết. Cái bàn tay này nó còn làm được nhiều chuyện. Ví dụ như nó mỗi khi mà cần cầm cái búa để đóng đinh đó, là chính cái bàn tay này nó cầm. Bàn tay này cầm dở lắm, đóng có được mạnh, đôi khi đóng trật. Bàn tay này đôi khi cũng có trật, nhưng mà thường thường là nó đóng khá hơn. Bàn tay này đã từng viết chữ, viết thơ, viết chữ, viết calligraphy và làm nhiều chuyện khác nữa. Nhưng mà bàn tay này nó không có bao giờ nó kỳ thị, nó phân biệt, nó chê trách bàn tay này. Nó không có nói rằng này bàn tay trái ơi, mày là cái đồ vô tích sự, mày chẳng làm được gì hết, mày không có làm thơ được, mày cũng không có viết calligraphy được. Cái bàn tay phải nó không bao giờ nó nghĩ như vậy. Trong cái bàn tay phải này không có cái gọi là kỳ thị phân biệt. Nó không có cái mạng. Nó không có nói rằng tao hơn mày, hay là tao bằng mày, hay là tao thua mày. Vì vậy cho nên trong bàn tay này nó có cái trí tuệ gọi là vô phân biệt trí. Và vì vậy cho nên nó sống một cách rất là hài hòa, an lạc với cái bàn tay trái. Bàn tay trái nó không có mặc cảm. Nó không có nói trời đất ơi, anh làm hết tất cả mọi cái, còn tôi chẳng làm được gì hết. Bàn tay này nó không có mặc cảm, không có complex. Tại vì hai bàn tay nó biết rằng cả hai đều từ một gốc mà ra. Và chúng nó là hai anh em. Giữa hai anh em nó không có cái sự kỳ thị phân biệt. Và vì vậy cho nên không có vấn đề giữa hai bàn tay. Bây giờ chị mình với mình á, có cư xử được như hai bàn tay không? Ví dụ như em trai của mình với mình á, có thể cư xử được với nhau như hai bàn tay không? Đôi khi còn đánh lộn nữa, đôi khi còn giận, còn hờn, còn ganh, đủ thứ hết. Thành ra trong mình nó chưa có cái vô phân biệt trí nhiều như là trong bàn tay của mình. Có hiểu không?
Và chúng ta thấy cái hiện tượng phân biệt nó tạo ra biết bao nhiêu khổ đau. Người da trắng kỳ thị người da đen, người Hồi giáo kỳ thị người Ấn Độ giáo, người Ấn Độ giáo kỳ thị người Hồi giáo. Người Do Thái kỳ thị người Palestinian, người Palestinian kỳ thị người Do Thái. Chúng ta không có cư xử được với nhau như hai bàn tay của một cơ thể là tại vì trong chúng ta chưa có cái thấy sâu sắc. Cái thấy đó gọi là cái thấy của vô phân biệt trí. Ta phải biết rằng khi bàn tay này đau thì mình cũng đau. Phải thấy như vậy mới được. Có một lần thầy dùng tay mặt cầm cái búa, tay trái cầm cái đinh, tính treo một cái bức calligraphy lên tường cho đẹp. Ai về đóng sao mà không có đóng trên cái đinh mà đóng vào cái ngón tay này, nó đau quá chừng. Thì lập tức khi mà cái tay này đau thì cái tay phải bỏ cái búa xuống, nắm lấy cái tay này và đi kiếm thuốc, đi kiếm băng để băng bỏ. Làm một cái rất là tự nhiên, không có nói rằng ta là bằng tay mặt này, ta đang băng bó cho ngươi, ta đang chăm sóc cho ngươi, ngươi phải nhớ cái điều đó mà đừng có vô ơn bạc nghĩa. Cái bàn tay mặt nó không bao giờ nó suy nghĩ như vậy hết. Nó không có cái sự kỳ thị ta và người, mình và người. Tại vì trong này nó có cái vô phân biệt trí rất là hay. Hoàn toàn không có sự kỳ thị, không có sự phân biệt. Tại vì vậy cho nên hai bàn tay nó sống với nhau một cách rất là hài hòa. Và khi mà hai bàn tay chắp lại thành búp sen thì rất là đẹp. Khi ăn cơm á, thì bàn tay trái nó cầm cái chén, bằng tay phải nó cầm đôi đũa. Và nó không có kỳ thị rằng tôi phải nâng cái chén mệt mỏi quá, cái bên tay phải nói tôi phải và cơm mệt quá. Không bao giờ có cái chuyện kỳ thị phân biệt than phiền như vậy. Rất là hay. Vì vậy cho nên chúng ta biết rằng trí vô phân biệt á, la sagesse de la non discrimination, là cái mà nó có thiệt, mà mình có thể thấy được. Và khi mình tu học mà thành Phật á, hay là thành Bồ Tát, hay là thành vị La Hán á, thì hoàn toàn mình được như vậy. Mình không còn có cái sự kỳ thị phân biệt nữa. Chúng ta tới lần mai thì chúng ta thấy rằng các thầy, các sư cô cũng đang ráng để làm dính được như vậy. Các sư cô ở xóm Hạ, mỗi sư cô đều giống như là một cái ngón tay của một bàn tay. Người thì làm việc này, người thì làm việc khác. Và làm một cách lặng lẽ, làm một cách âm thầm, không có nói tôi làm việc này quan trọng hơn là sư chị. Hoặc là công việc của sư chị làm nó không quan trọng bằng công việc của tôi đang làm. Không bao giờ các sư cô mà họ nghĩ như vậy. Tất cả đều chung một công việc. Người thì nấu ăn, người thì rửa chén, người thì đi chợ, người thì lái xe đi đón thiền sinh ở nhà ga, người thì quét dọn, người thì chùi cầu tiêu. Nhưng mà không có người nào trách móc than vang nói rằng là những người kia không có chịu làm, chỉ có một mình làm thôi. Tại vì sao? Tại vì trong họ đã có một ít, chưa có hoàn toàn như Bụt và như các vị Bồ Tát, nhưng mình đã có một ít cái trí tuệ, gọi là trí tuệ vô phân biệt. Và các thầy trên xóm Tường cũng vậy. Công việc nó có nhiều lắm, nhất là trong mùa hè thiền sinh tới rất là đông. Mà phải làm sao để cho thiền sinh có hạnh phúc, là tại vì mình đi tu là để mình giúp người. Thiền sinh tới có những người họ có nhiều niềm đau, nỗi khổ, và mình phải lắng nghe họ,
mình phải chỉ cho cái cách, cho họ cái cách đi thiền hành, cách thở, cách tu tập để cho họ bớt khổ. Đó là cái niềm vui của mình khi mà mình đi tu. Có người thì nói pháp thoại, có người thì hướng dẫn pháp đàm, có người chỉ đi chợ thôi, có người chỉ lái xe thôi. Nhưng mà người nào cũng hoan hỷ hết, tại vì đi chợ cũng rất là quan trọng. Người ta không có cơm ăn thì nghe pháp đàm, nghe pháp thoại đâu có nổi, đói quá làm sao nghe pháp thoại. Thành ra đi chợ nấu cơm cũng quan trọng như là hướng dẫn pháp đàm hay là nói pháp thoại. Vì vậy cho nên người nào cũng rất là vui khi được làm công việc của mình. Thành ra không có kỳ thị. Đi chợ hay là chùa Cầu Tiêu nó cũng thiêng liêng, nó cũng đẹp đẽ giống như là hướng dẫn pháp đàm hay là nói bằng pháp thoại. Và vì vậy cho nên không có ai có cái mặc cảm là mình hơn người khác, hay là mình thua người khác, hay là mình bằng người khác. Tất cả đều làm việc chung như là 5 ngón tay của một bàn tay, một cách rất là hòa hợp, mà không có sự xô xát, sự giận hờn, sự kỳ thị. Là tại vì trong đó nó có một phần nào đó cái thấy, gọi là cái thấy của vô phân biệt trí. Có một bữa đó thầy Pháp Độ đi lên sông Thượng hái rau. Tại vì hình như ở sông Trung họ ăn rau nhiều đó, nhất là rau Việt Nam. Thành thầy Pháp Độ đi hết cả một buổi sáng hái rau, rồi còn đi buổi chiều, rồi còn đi xóm khác để hái rau nữa. Thì có một sự hiểu lầm là nói là xóm Trung hết đồ ăn rồi. Nó đồn rằng xóm Trung hết đồ ăn rồi, xóm Trung sẽ nhịn đói ngày mai, ngày mốt. Đó là tri giác sai lầm. Cho nên nghe nói như vậy thì xóm Thượng đem đồ ăn xuống để viện trợ. Là xóm Hạ cũng đem thức ăn xuống để viện trợ, mà xóm Mới cũng đem thức ăn xuống viện trợ. Là tại vì sao vậy? Tại vì xóm Thượng, xóm Hạ và xóm Mới đều thấy mình như là những cái ngón tay cùng bàn tay. Khi thấy có một xóm mà thiếu thức ăn thì là mình phải lo thôi. Mình có nói là tôi là cái xóm này, tôi đem đồ ăn xuống cho xóm quý vị đó, quý vị phải biết ơn tôi. Không có bao giờ nghĩ như vậy hết. Ở trong cái thành ngữ Việt Nam có cái câu gọi là chị ngã em nâng. Người chị té xuống thì người em phải đỡ dậy, và người em té xuống thì người chị đỡ dậy. Mình biết là mình từ một gốc mà ra, cho nên mình chăm sóc nhau và mình không có cái sự kỳ thị trong nhau. Trong Tâm Kinh Bát Nhã nó có câu là: này Xá Lợi Phất, sắc chính thực là không, không chính thực là sắc, sắc chẳng khác gì không, không chẳng khác gì sắc. Bây giờ mình đem áp dụng cái đó vào trong đời sống gia đình của mình nói: này chị ơi, chị chẳng khác gì, chị chẳng khác, chị chẳng khác gì em chẳng khác gì chị chính thực là em chính thực là chị. Và còn ba, còn má, còn bà ngoại, còn ông nội, tất cả đều như vậy hết. Sắc thọ tưởng hành thức diệt phục như thị. Tức là chúng ta từ một gốc mà đi ra, mà chúng ta phải thấy rằng chúng ta đều là những ngón tay của một bàn tay. Vậy cho nên ngón tay cái là ngón tay trỏ, ngón tay trỏ là ngón tay cái, ngón tay trái, ngón tay cái chẳng khác ngón tay trỏ chẳng khác ngón tay trái. Ngoài ra ngón tay giữa, ngón tay đầu nhẫn và ngón tay út, tất cả cũng đều như vậy cả. Đó là áp dụng Tâm Kinh Bát Nhã. Xá Lợi Tử, sắc tức thì không, không tức thì sắc, sắc bất dị không, không bất dị sắc, thọ tưởng hành thức diệt phục như thị. Bây giờ mình nói rất là rõ ràng: này Xá Lợi Tử, ngón tay cái tức là ngón tay trỏ, ngón tay trỏ tức là ngón tay cái chẳng khác gì ngón tay trỏ,
ngón tay trỏ chẳng khác gì ngón tay trái. Ngoài ra ngón tay giữa, ngón tay áp út và ngón tay út tất cả đều như vậy cả. Như vậy tức là tinh thần không có kỳ thị. Thành ra tuy là mình còn nhỏ nhưng mà mình có thể hiểu được tâm kinh Bát Nhã, một kinh rất là sâu trong đạo Bụt. Thành ra chiều nay các cháu hãy đóng một cái kịch. Trong kịch đó có ba má, có ông nội, có bà ngoại và có mấy đứa con. Thì ban đầu mấy đứa con nó không có trí vô phân biệt, thành ra nó cãi lộn nhau, nó giành nhau. Thì bà ngoại mới kêu nói: các con có biết rằng con chị tức là thằng em tức là con chị chẳng khác gì thằng em chẳng khác gì con chị. Ngoài ra bà nội, bà ngoại, ông nội, ông ngoại, ba má cũng đều như vậy cả. Tức là nói tâm kinh Bát Nhã. Thành ra hai đứa nó cười hề hề, nó ôm nhau và nó không có giận nhau nữa. Rồi ngày mai tự nhiên ba má hơi cãi lộn nhau. Thì mình mới tới mình nói: ba có biết không, ba chính là má chính là ba chẳng khác gì má chẳng khác gì ba. Ngoài ra bà nội, ông nội, bà ngoại, ông ngoại và tụi con tất cả cũng đều như vậy cả. Đó là tâm kinh. Áp dụng được liền. Mình phải tập cái kịch đó ha. Mỗi khi mà có cái sự kỳ thị, có sự giận hờn là phải đọc cái câu linh chú đó. Thị đại thần chú, thị đại minh chú, thị vô thường chú, thị vô đẳng đẳng chú, năng trừ tất cả những cái sự kỳ thị và phân biệt. Khi mà chúng ta đi vào chùa, những cái ngôi chùa như là chùa Bút Tháp ở Bắc Ninh á, chúng ta thấy có một cái tượng của Đức Bồ Tát Quán Âm. Mà cái tượng Đức Bồ Tát Quán Âm nó không phải là có 2 cái cánh tay, mà nó có 1000 cánh tay. Và chúng ta mới ngạc nhiên, nó tại sao mà một người mà có thể có nhiều cánh tay như vậy? Các con đã có ai thấy một cái tượng Bụt có nhiều cánh tay chưa? Chưa thấy hả? Bây giờ mình làm cái đi. Sư cô tự nhiên lên đây giúp các em làm một cái tượng chuẩn đề có nhiều tay. Không cầm cái này ha. Tay này cầm cái này, tay nằm cầm cái này. Cái này. Một đứa ngồi xuống. Hôm đó là một người đó có nhiều tay lắm. Đó là Đức Bồ Tát Chuẩn Đề đó. Rất là đẹp. Mình hãy coi như là mình chỉ thấy một người thôi, một người có rất nhiều cánh tay. Nhưng mà cái tượng Bụt ở chùa Bút Tháp á, nó có tới 1000 tay lận. Đây chỉ có 4, 6, 8, 10, có 12 tay, 14 tay. Rất nhiều tay. Đức Bồ Tát Quan Thế Âm á, Ngài có tình thương rất lớn và Ngài muốn làm nhiều chuyện một lần.
Khi nào mỏi tay thì nói nha. Khi nào mà mình có tình thương rất lớn á, khi nào mình có tình thương rất lớn thì mình muốn làm nhiều chuyện một lần. Mình muốn rót nước cho người thương của mình uống, mình muốn dạy cho em của mình học, mình muốn đem sách ra để đọc cho bà ngoại nghe, mình muốn viết thơ cho người bạn, mình muốn đem một cái hoa để tặng ba ngày sinh nhật, mình muốn đem một cái bông để tặng cho má ngày sinh nhật, mình muốn đúng giờ giấc cho mọi người biết đừng có đi học trễ, mình muốn đọc cái thơ của mình để chia sẻ cho những người bạn của mình, mình muốn thu cái bài pháp thoại của sư ông để cho người khác được nghe, mình muốn gửi cuốn sách này về cho má, mình muốn đem sách này để dạy cho các xứ em, mình muốn đem cái sách kia để mà đọc vào trong thép. Thì khi mà mình có nhiều tình thương thì mình muốn làm nhiều việc, mà nếu mình có hai cánh tay thôi thì làm sao mình làm được nhiều việc. Vì vậy cho nên Đức Bồ Tát có tới 1.000 cái bàn tay, 1.000 cái cánh tay. Cảm ơn các con. Bây giờ đem trả lại những cái đồ đó ở đây. Bây giờ mình hãy tư tưởng sống hạ, tức là cái chùa Cam Lộ này là một vị Bồ Tát, tôi gọi là Bồ Tát sống hạ. Mà Bồ Tát sống hạ có bao nhiêu tay hả? Có bao nhiêu sư cô và có bao nhiêu cư sĩ thì có bấy nhiêu tay. Sống hạ có bao nhiêu tay? Mình gọi là Bồ Tát sống hạ. Tay có một tay thì làm phần sự trụ trì, một tay thì làm phần sự ban điều hành, một tay thì lo văn phòng, một tay thì làm tri xa, lo chở thiền sinh, và bao nhiêu là tay. Thành ra mình cứ tưởng tượng Bồ Tát sống hạ có cả 100 cái tay. Sống hạ mình đừng coi như là nhiều người, sống hạ coi như là một người thôi. Và khi mà chúng ta tới sống hạ thì chúng ta thấy vị Bồ Tát sống hạ đưa ra cả 100 cái tay để mà đón chào ta. Tay thì đưa chúng ta chỉ phòng cho chúng ta ở, tay thì đưa cho người khác một cái chén để uống nước. Thì mỗi sư cô là đóng vai trò của một cái cánh tay của vị Bồ Tát. Những cánh tay đó không có va chạm, không có đánh lộn với nhau. Tuy là có nhiều cánh tay như vậy, nhưng mà những cái cánh tay đó nó hoạt động một cách rất là nhịp nhàng, nó không có va chạm, nó không có gây ra cái sự xích mích đổ vỡ. Vì vậy cho nên mình phải tập nhìn sống hạ như là một vị Bồ Tát có nhiều tay. Mình phải tập nhìn sống thượng như là một vị Bồ Tát có nhiều tay. Mỗi thầy là một cánh tay của vị Bồ Tát hết. Mình có thấy các thầy cãi lộn nhau và đánh nhau chưa? Mình có thấy các thầy kỳ thị nhau, làm khổ nhau chưa? Rồi sám mới cũng vậy. Sám mới cũng là một vị Bồ Tát có rất nhiều tay. Mỗi sư cô, mỗi đạo hữu, thường trụ là một cánh tay. Và tất cả đều đang làm công việc của Bồ Tát để chăm sóc cho thiền sinh, để làm cho thiền sinh lớn cũng như trẻ đều được hạnh phúc trong thời gian A Lăng Mai. Và cái hạnh phúc đó càng lớn chừng nào, mà nếu cái tinh thần gọi là hòa hợp mà không có kỳ thị đó càng lớn từng nào, thì cái hạnh phúc của thiền sinh nó càng lớn từng đó. Mình có thấy các sư cô giận hờn nhau, kỳ thị nhau, chửi mắng nhau hay không? Tại vì các sư cô đang thực tập cái trí gọi là vô phân biệt trí. Tuy là chưa hay bằng các vị Bồ Tát lớn, tuy chưa có hay bằng các Đức Thế Tôn, nhưng mà trong mỗi sư cô, trong mỗi thầy đều có một
ít cái thấy về vô phân biệt. Vì vậy cho nên họ có thể sống với nhau một cách hài hòa và hạnh phúc, và do đó cho nên họ mới có thể tạo dựng hạnh phúc cho những người tới với họ. Cách đây 5-6 năm thì thầy có đi giảng dạy ở Cao Ly. Thì thầy có được trường đại học Phật giáo ở Hán Thành mời giảng. Trường đại học đó tên là trường đại học Đông Quốc, và thầy đã giảng rằng trường đại học nó phải là một vị Bồ Tát, và mỗi giáo sư của trường đại học là một cánh tay của vị Bồ Tát. Và thầy đã phát triển cái đề tài đó, và bài giảng rất hay. Nếu không thì nó đâu phải là một trường đại học Phật giáo nữa. Một trường đại học Phật giáo phải được tổ chức như là một cái cơ thể của Bồ Tát, từ viện trưởng cho đến giáo sư cho đến nhân viên đều phải làm những cánh tay của vị Đại Bồ Tát, để mà cống hiến cho sinh viên cái gì? Cống hiến cho sinh viên hai cái chất liệu, tức là trí tuệ và tình thương. Trường đại học mà chỉ cống hiến có kiến thức thôi thì chưa đủ. Trường đại học phải cống hiến ngoài tri thức là phải có trí tuệ và có thương yêu, mà trong cái trí tuệ này nó lại có cái trí vô phân biệt nữa mới là hay. Thành ra ai muốn làm một trường đại học Phật giáo thì phải nghĩ tới trường này. Trường đại học sau này của mình sẽ phải là một vị Bồ Tát, và trường đại học của mình sẽ cống hiến cái chất liệu trí tuệ và thương yêu, trí tuệ phân biệt. Tức là nhiều trường đại học cống hiến lắm, nhưng mà ít trường đại học cống hiến cái trí không phân biệt. Thì một cái Phật học viện, một cái tu viện, một cái trường đại học Phật giáo, nếu mà nó đích thực là trong truyền thống thì nó phải cống hiến cái trí không phân biệt. Cái trí phân biệt không thì chưa đủ. Cái kiến thức ở ngoài đời để làm bác sĩ, để làm kỹ sư, để làm tiến sĩ, về khoa học, về văn chương thì chưa đủ. Phải có cái đào tạo cái phần này. Tại vì chính cái phần này mới là cái phần phát sinh ra cái hiểu biết và cái thương yêu, tức là cái từ bi. Không có cái trí không phân biệt thì sẽ không có cái phần gọi là chấp nhận và thương yêu. Ở trường học ngoài đời người ta chỉ cung cấp cái này thôi. Ở trong trường học của Đạo Buộc và của tu viện thì mình phải ráng để cung cấp cái này nữa. Rồi cung cấp cái thứ hai rồi thì mới có được cái thứ ba. Và lúc đó mới có hòa bình, mới có an lạc, mới có hài hòa với nhau. Vậy thì mình chỉ cần đưa cái bàn tay của mình lên, mình nhìn cho kỹ thì mình thấy có thể học được rất nhiều từ cái bàn tay này. Cái bàn tay này nó có trí không phân biệt trong bàn tay này cũng vậy. Nó hoàn toàn không có mặc cảm là tôi thua hay là tôi hơn hay là tôi bằng. Rất là hay. Cho nên từ đó là hai anh em gương mẫu, hai chị em gương mẫu. Bây giờ tất cả chúng ta đều đưa hai bàn tay lên, nắm lấy nhau để cảm thấy là đây là hai anh em rất là hòa thuận, rất là hạnh phúc, là tại vì trong mỗi bàn tay đều có cái trí vô phân biệt hết. Thấy không? Hai bàn tay nó ôm nhau. Tất cả mọi người lớn nhỏ đều được mời lấy bàn tay phải, nắm lấy bàn tay trái để cảm thấy rằng đây là hai anh em đích thực, hai chị em đích thực, và sống với nhau hài hòa được là nhờ có cái trí vô phân biệt ở trong đó. Làm xong chưa? Thở 3 hơi.
có thấy được cái trí vô phân biệt ở trong bàn tay mình không? Rồi ha, bây giờ đưa bàn tay ra cầm cái bàn tay của người ngồi bên để coi thứ hai bàn tay này có trí vô phân biệt trong cả hai cái hay không. Nếu bên tay trái mình có người nữ thì cũng cứ cầm đi, không sao hết. Thầy Thông Hội đó. Mình là chị em, mình là anh em. Người Pháp cầm tay của người Anh cầm tay của người Đức, người Palestinian cầm tay của người Do Thái, người Do Thái cầm tay của người Palestinian. Chúng ta hãy cầm tay nhau để chúng ta học cái bài học của trí vô phân biệt. Tôi là anh, tôi chính là anh chính là tôi. Tôi chẳng khác gì anh chẳng khác gì tôi. Đó là tinh thần của Bát Nhã, đó là tinh thần của vô phân biệt trí. Đây là một bài giảng mà ý nghĩa rất là thâm thúy, mà các thiếu nhi, các cháu nhỏ cũng có thể hiểu được. Và nếu các cháu tiếp tục mà học theo hướng này thì lớn lên sẽ có kiến thức và sự thực tập rất là sâu sắc, rất là vững vàng về đạo Bụt.